Bạn đang có nhiều tiền hoặc rất là nhiều tiền. Còn tôi á, bạn muốn nạp game, tuy nhiên không biết đâu là sự lựa chọn đúng đắn. Đồ và vật phẩm trong game thì rất là nhiều, như một ma trận vậy, sẵn sàng lùa gà bạn bất kỳ lúc nào. Có thể bạn sẽ nhìn vào hình dạng, sau đó nạp, đúng không? Hoặc là bạn sẽ đọc qua một chút về thông tin, chỉ số, kỹ năng, rồi quyết định nạp vào vật phẩm nào chắc. Nhưng sẽ thế nào nếu như mấy cái món đồ ấy các bạn nạp xong mà chơi không ra gì nhỉ? Thấu hiểu được điều đó, mình đã quyết định làm video này để giúp các bạn có những vật phẩm cực kỳ ngon, xứng đáng với giá tiền các bạn bỏ ra nhé. Tất nhiên bạn đừng có mua đồ ở trong này nhé, không là bạn sẽ phải hối hận về cái mức giá chát lè lưỡi đó. Oh my god! Welcome back to my channel. Để không dài dòng cũng như là mất thời gian của các bạn, trong video này thì mình sẽ nói luôn cả những con robot cũng như là vũ khí xứng đáng nạp tiền ở thời điểm hiện tại mọi người nha. Đầu tiên chúng ta sẽ đi vào phần robot nhá. Mình sẽ kể tên từ những con xuất hiện mới nhất đến những con gọi là đã xuất hiện lâu. Ở đây các bạn phải hiểu khái niệm nạp game như sau. Có hai cái trường phái nạp game. Một là trường phái người chơi lâu và nạp những con nào, những cái đồ nào mới ra đấy, mạnh thì người ta nạp. Thứ hai là trường phái nạp game cho những các bạn vừa mới chơi. Người ta vừa mới chơi, tuy nhiên người ta đã có kỹ năng rồi, nên người ta muốn là có một cái đội hình ngon luôn để người ta chơi, thì người ta sẽ gọi là nạp kể cả những con mà có thể cày chay các bạn nhé. Mình nhắc thêm một chút là trên kênh của mình đều có những cái danh sách phát về những cái con robot, nên mọi người thắc mắc về bất kỳ con nào hãy vào kênh của mình, chọn phần danh sách phát, tìm đến danh sách phát của con robot mà các bạn thắc mắc, hãy bấm vào đó và xem những combo mình làm cũng như là lời khuyên phân tích trong khi mình chiến đấu các bạn nhé. Rồi, vị trí số 1 của chúng ta đó chính là Seeker. Về thông tin chi tiết của Seeker cũng như là những cái lối chơi, mẹo chơi mình đã làm rất nhiều trên kênh của mình rồi. Các bạn hoàn toàn có thể tìm kiếm từ khóa là Seeker Max Arena PC Gaming hoặc là Seeker PC Gaming Max Arena các bạn nha. Về con này thì mình đảm bảo các bạn là xứng đáng nạp tiền. Con này thì nên chơi cận chiến và dùng những cái loại vũ khí sốc sát thương nha. Lời khuyên của mình ở đây các bạn hoàn toàn có thể là sử dụng khẩu bộc phá này, Ember Gun này, và một sự lựa chọn nữa cũng khá là thú vị, đó chính là pháo băng các bạn nha. Tiện đây thì mình cũng nói một chút lưu ý về cái phong cách chơi Seeker. Đó là các bạn cần nhìn xem đối phương dùng loại vũ khí gì, dùng con gì, đối phương kỹ năng ra sao, đã sử dụng hay chưa, lượng đạn đối phương đã xả là bao nhiêu, còn nhiều hay không, rồi các bạn mới quyết định tấn công nhé. Còn chi tiết hơn nữa thì hãy tìm kiếm những video về Seeker của mình nha. Ứng cử viên tiếp theo của chúng ta đó chính là Nomad. Con này thì đúng với cái biệt danh mình đặt cho nó là bò điên. Đấy, với khả năng lướt combo của nó, lướt trúng mục tiêu lần thứ nhất thì lướt được lần thứ hai. Những người chơi nạp game rất thích con này luôn. Và những cái combo người ta dùng thì chắc chắn là Ember Gun rồi, hoặc cũng có thể là Fragment Gun. Những cái combo mà có lượng sát thương lớn này, cận chiến khỏe này thì là cái ưu tiên hàng đầu cho các bạn để lắp vào cho con này. Ngoài ra nếu như các bạn nạp tiền nhưng không đủ nữa thì hoàn toàn cũng có thể lắp những khẩu khác, ví dụ như bệ tên lửa chẳng hạn. Pháo bão tố cũng là một sự lựa chọn vô cùng là tuyệt vời cho con này nhé. Chung quy lại, Nomad là phải chơi cận chiến. Chơi sniper cũng được, nhưng mà mình nghĩ là các bạn nên sử dụng siêu pháo 12. Thì siêu pháo 12 nó sẽ giúp các bạn vừa tầm xa và vừa cận chiến khỏe nhé. Và nếu như thắc mắc gì về combo cũng như là lối chơi của Nomad, các bạn hoàn toàn có thể vào kênh của mình tìm kiếm danh sách phát của Nomad và xem để tham khảo nha. Tiếp đến đó chính là Baton. Đây là con mech xứng đáng để các bạn nạp tiền đầu tư nha. Con này thì các bạn có hai phong cách chơi, một là chơi cận chiến, hai là chơi cấu rỉa khi mà ở những cái bản đồ rộng. Sự lựa chọn thì rất nhiều và đa dạng, các bạn có thể xem tham khảo trong cái danh sách phát Baton trên kênh của mình nha. Tiếp đến đó chính là Vortex. Con này thì cũng gần tương tự với Nomad với khả năng khi mà kích hoạt kỹ năng ấy thì giảm 50% sát thương. Tuy nhiên Nomad thì ưu tiên chơi cận chiến, còn con này các bạn hoàn toàn có thể chơi những cái vị trí tầm trung, tầm xa, gấu rỉa. Chơi cận chiến cũng được,
bởi vì kỹ năng của nó cho phép các bạn không phải lao lên phía trước mà hoàn toàn có thể đứng yên một chỗ nha. Nên con này mình thấy hoàn toàn xứng đáng để các bạn đầu tư tiền để nạp nha. Nếu như các bạn thắc mắc về những combo thì đừng quên hãy vào danh sách phát Vortex trên kênh của mình nhé. Kế tiếp đó chính là Hemlock. Nếu như bạn là một người chơi thích bắn tỉa hoặc đơn giản là muốn có một độ an toàn nhất định thì Hemlock chính là dành cho bạn. Kỹ năng của Hemlock chỉ độn có thể khống chế được hầu hết đối phương tầm xa, trừ Eclipse hoặc Redeemer đang trong cái trạng thái hoạt động của nó. Còn đâu, tất cả đối phương các bạn đều có thể khống chế tầm xa. Và còn gì dễ dàng và đơn giản hơn khi đối phương đứng bất động hoàn toàn, là mọi người hãy thong dong ngắm một khẩu sniper vào và bùm bay màu, đúng không? Hoặc các bạn cũng có thể chơi những dạng pháo rỉa, phóng lao, pháo xoáy. Còn không thì các bạn cũng hoàn toàn có thể chơi những cái loại vũ khí tên lửa được, cũng rất là tuyệt vời nha. Và đừng quên, nếu như bạn thắc mắc về combo nào của Hemlock thì hãy vào trong danh sách phát kênh của mình, tìm kiếm danh sách phát Hemlock Max Arena các bạn nhé. Tiếp theo đó chính là Solid. Con này thì cũng mới ra gần đây thôi, kỹ năng làm mù rất là ấn tượng, phù hợp để các bạn chơi những cái dạng tầm xa, tầm trung. Còn chơi cận chiến thì mình nghĩ là không nên ưu tiên đâu. Về cơ bản làm mù thì đối phương vẫn hoàn toàn có thể nhớ hướng và tấn công mọi người, đúng không? Nên là mọi người nên tấn công con này tầm trung hoặc tầm xa thì nó sẽ tuyệt vời hơn. Súng keo là một sự lựa chọn vô cùng tuyệt vời cho con này nha. Hoặc là những cái dạng vũ khí có phạm vi nổ, có thể là cối, hoặc là những cái dạng mà điều khiển bệ pháo này, pháo xoáy này thì cũng rất là tuyệt vời. Các bạn hoàn toàn có thể tham khảo thêm về combo của con này trong danh sách phát Solid trên kênh của mình nhé. Tiếp theo là một sự lựa chọn rất là tuyệt vời, cho dù là cận chiến này, tầm trung này, tầm xa này, gì cái gì cũng được. Đó chính là Shirt. Con này thì ra từ lâu rồi, tuy nhiên cái vấn đề xứng đáng nạp tiền thì khỏi phải bàn rồi. Quá là xứng đáng để nạp tiền luôn. Có thể nói là ở thời điểm hiện tại, Shirt phù hợp với tất cả những cái loại vũ khí mà game ra, cho dù là có phế đi đâu chăng nữa. Nhưng mà lời khuyên của mình thì vẫn là những cái loại đồ chất lượng nha. Các bạn hoàn toàn có thể chơi dạng tầm xa như kiểu sniper, bắn tỉa em này, siêu pháo này. Chơi cận chiến thì cục xúc, Ember Gun, Fragment Gun. Hoặc là chơi cấu rỉa, phóng lao, pháo xoáy, bệ pháo. Hoặc là dị hơn chút nữa, các bạn hoàn toàn có thể chơi cối tên lửa các bạn nhé. Và một lần nữa, nếu như thắc mắc về combo cách chơi thì hãy vào trên kênh của mình, tìm kiếm danh sách phát Shirt Max Arena để xem thêm nhé. Sẽ có rất nhiều video thú vị cho các bạn đó. Tiếp đến là một ứng cử viên rất là tuyệt vời cho vị trí đánh lén hoặc cũng có thể là chơi cận chiến, đó chính là Eclipse. Con này thì với khả năng tàng hình này, miễn nhiễm cái hiệu ứng khống chế, tất nhiên gặp Guardian thì hãy cẩn thận nha. Nhưng mà với một con Eclipse Ember Gun thì cũng rất là nguy hiểm. Các bạn cũng không quá là sợ một con Guardian đâu, nhưng mà cũng phải lưu ý xem đối phương dùng khẩu gì, sốc sát thương có nhanh hay không nhá. Hoặc vị trí sniper với Eclipse cũng rất là tuyệt vời. Các bạn hoàn toàn có thể chọn cho mình em hoặc là siêu pháo thì cũng đều rất tuyệt vời mọi người nha. Cấu rỉa tầm xa cũng được, kiểu bệ pháo, pháo xoáy, hoặc các bạn chơi cố tên lửa cũng rất là tuyệt vời nha. Chung quy lại thì Eclipse và Shirt thì đều có những cái phong cách chiến đấu như nhau. Nhưng mà các bạn hỏi con nào đáng nạp tiền hơn, đúng không? Thì mình thấy là sử dụng Shirt thì nó sẽ giúp các bạn trong nhiều tình huống hơn. Còn Eclipse đôi khi các bạn sẽ bị dưới kèo đó. Và đừng quên, nếu như các bạn thắc mắc thì hãy vào kênh của mình, tìm kiếm danh sách phát về Eclipse để xem thêm nhé. Được rồi, thì đó là những cái con robot huyền thoại. Nếu như các bạn cày chay sẽ mất khá nhiều thời gian để mở những cái bậc, rồi tiếp đến là cày coin để mua. Nhưng nếu mà các bạn nạp tiền thì yên tâm đi, nó cũng không phải cái gì đó quá là lâu đâu. Và hãy lưu ý là game sẽ có những cái đợt giảm giá thì các bạn mua, các bạn nạp tiền, nên là cái việc cày mở khóa bậc ấy nó sẽ không có ý nghĩa gì với các bạn nạp tiền đâu, nên yên tâm nha. Rồi, thế còn những cái con robot có độ hiếu tím trở xuống thì sao? Nó sẽ phù hợp cho những bạn mới chơi mà muốn nạp luôn, nạp ngay. Thì mình sẽ kể những ứng cử viên mà mình đánh giá cao nha. Đầu tiên, đây đó chính là Panther. Panther chắc chắn rồi. Một con robot mà mình tin tưởng rằng là nó sẽ phù hợp và còn lâu mới lỗi thời. Khiên hàng rào tinh điện của Panther sẽ giúp con này có vị trí sniper hoặc là bắn cấu rỉa tầm trung rất là tuyệt vời nha. Con này thì mình khuyên mọi người là nên hạn chế chơi cận chiến. Các bạn nên chơi sniper hoặc là chơi những khẩu có tầm trung thì nó sẽ tuyệt vời hơn. Và combo mình khuyên mọi người dùng đó chính là siêu pháo 16 hoặc là M16 các bạn nha. Tiếp theo chúng ta đó chính là Arian.
Nhắc lại là nếu như bạn vừa mới chơi game này đấy, muốn có đội hình ngon chơi luôn, không mất quá nhiều thời gian để cày ấy, thì Orion cũng là một sự lựa chọn rất là tuyệt vời. Với cái dấu ấn thợ săn thì lượng sát thương Orion tăng lên cho đối phương là vô cùng khủng khiếp các bạn nha. Mình phải nhấn mạnh là vô cùng khủng khiếp mọi người nha. Mình từng gặp một con Orion 3 sao rồi khung lực chiến cày chay của mình, và các bạn biết không, một trận nó 20 điểm là chuyện quá là bình thường với một bên là M16 3 sao, thực sự quá kinh khủng. Dấu ấn thì cũng có cái tỷ lệ xuyên khiên nữa, nên là đôi khi gặp những con có khiên ấy thì khiên ấy cũng chỉ như tờ giấy thôi, không có tác dụng gì cả. Thậm chí khiên còn đôi như không khí luôn, không có tác dụng gì hết. Nên Orion là một vị trí xứng đáng để các bạn nạp tiền chơi cho dù là mới tạo nick nhá. Và nếu như thắc mắc về combo, đừng quên vào kênh của mình tìm kiếm danh sách phát của Orion hoặc là Panther để xem nhiều video thú vị về hai con robot này nhé. Tiếp theo đó chính là Redeemer. Con này thì với kỹ năng là làm lại từ đầu đấy, thôi thì hối hận quá thì quay về chỗ ban đầu, thì mọi người hoàn toàn có thể là có những cái vị trí bắn nó táo bạo một chút xíu, sau rồi giật về để không lo bị tấn công. Cái combo mình khuyên mọi người nên chơi đó chính là phóng lao phá xoáy. Với con này nó sẽ cực kỳ là khó chịu và nguy hiểm các bạn nha. Nếu như thắc mắc thêm nhiều combo nữa và muốn tham khảo thì đừng quên vào kênh của mình tìm kiếm danh sách phát Redeemer để xem thêm các bạn nhé. Tiếp theo, ứng cử viên cuối cùng mà mình nghĩ là về cái độ hiếm tím các bạn nên nạp tiền nếu mà các bạn đang chưa biết phân vân lựa chọn gì ở cái mức này, đó chính là Aegis. Con này thì sửa kỹ năng rồi, khiên các thứ rất là ngon luôn các bạn ơi. Kỳ kèo trong giao tranh rất là lâu, mọi người hoàn toàn có thể chơi những cái dạng bệ pháo này, bệ tên lửa này. Đấy, những cái dạng mà kiểu nó sẽ giúp các bạn duy trì được lâu ấy, hạn chế chơi những kiểu cấu rỉa nó sẽ hơi phí với con này nhá. Các bạn cũng có thể lắp những khẩu siêu pháo 12 và 16 cho con này cũng được. Mà mình thấy con này hoàn toàn là phù hợp để các bạn chơi kỳ kèo lâu trong giao tranh nha. Khiên thì rất là bền để mọi người có thể những pha lật kèo ngoạn mục nhá. Và nếu như thắc mắc về combo của Aegis thì các bạn cũng nên vào kênh của mình tìm kiếm danh sách phát để xem thêm nha. Rồi, thì đó là về phần robot. Không phải là con nào cứ tốt là sẽ đáng nạp tiền. Có những con tốt nhưng mà cái lượng coin tín dụng cần để mua chúng nó khá là ít ấy, nên mình sẽ không liệt kê vào đây. Cụ thể như kiểu Guardian chẳng hạn. Các bạn những cái con độ hiếm thường ấy thì sẽ không tốn quá nhiều tài nguyên đâu. Chủ yếu là mình nói về những con huyền thoại ngon, cả những con độ hiếm tím mà các bạn cảm thấy quá là nản để cày cuốc ấy thì mọi người nạp tiền. Thì đó là những cái lời khuyên về robot của mình dành cho mọi người nếu mà muốn nạp tiền nhé. Các bạn hoàn toàn có thể vừa tạo cái nạp luôn những con tím đấy nếu mà không quá nhiều tiền, hoặc là nếu mà các bạn có nhiều tiền ấy thì thôi nạp luôn một cái full đội hình huyền thoại đi, chơi ngon lành cũng không cần sợ cái gì cả nhé. Rồi, tiếp theo là về phần vũ khí. Nói về robot chắc chắn phải nói về vũ khí rồi đúng không? Trong vừa rồi thì mình nói robot thì mình cũng bảo là con này nên chơi phong cách gì, cận chiến, tầm trung hay tầm xa, thì mình cũng có bảo lắp khẩu nọ khẩu kia rồi. Tuy nhiên thì đó là một số cái gọi là cái gợi ý tiêu biểu của mình thôi. Ngoài ra thì cũng có rất nhiều khẩu khác xứng đáng để các bạn nạp tiền và nó ngon, thì các bạn cũng hoàn toàn có thể tham khảo và lắp theo cái phong cách chơi của mọi người nhé. Rồi, mình thì cứ kể từ trên xuống đi. Đầu tiên đó chính là bệ tên lửa 16. Với cái tốc độ bắn nhanh này, lượng sát thương cao này, thì mình tin rằng bệ tên lửa 16 không khiến các bạn thất vọng đâu. Các bạn hoàn toàn có thể yên tâm bỏ tiền và nạp khẩu này nhé. Và khẩu này thì các bạn cũng hoàn toàn có thể chơi tầm trung này, tầm xa thì đòi hỏi kỹ năng cao hơn. Còn chơi cận chiến ấy thì nó sẽ yêu cầu các bạn phải lắp được hai bên và xốc thật là nhanh nha. Rồi, tiếp theo là một khẩu rất là khó chịu, đó chính là khẩu súng nhiễu. Khẩu này thì với cái viên đạn bắn ra giống hình một quả cầu năng lượng màu xanh, hoặc là một cái thể virus nào đó, nhưng mà mình nghĩ là nó cái cơ chế bắn rất độc đáo. Tuy là chậm nhưng mà trên thực tế thì khẩu này mình gặp rất là khó chịu, tại vì cái phạm vi mà nó gây sát thương cho các bạn ấy nó rất là xa luôn, và nó vừa lướt ở trước mặt nó còn gây ra sau lưng. Nhiều pha mình bị kéo một phát giúp một cái hết HP luôn, bay màu luôn các bạn, nên là cũng rất khó chịu. Khẩu này các bạn nên chơi cấu rỉa nhá. Đấy, khẩu này nên chơi cấu rỉa các bạn nhé. Cứ cấu rỉa nhiều tơn vào thì đối phương đảm bảo sẽ ngáp ngoài và thở oxy luôn, nên không nên chơi khẩu này theo kiểu cận chiến các bạn nhé. Về vũ khí cũng vậy, nếu như các bạn thắc mắc về bất kỳ khẩu nào, hoàn toàn có thể tìm kiếm tên vũ khí cộng với từ khóa là PC Gaming Mech Arena hoặc là Mech Arena PC Gaming các bạn nhé. Tiếp đến là pháo bão tố.
Cái khẩu này thì sốc sát thương thì khỏi phải bàn rồi, phạm vi nổ cũng to. Nhất là những con nào mà đứng túm tụm lại đông ấy thì sấy khẩu này thì rất là thoải mái mọi người nha. Có một điều các bạn nên lưu ý trước khi mà quyết định xuống tiền mua khẩu này là những cái viên đạn ấy nó bay sẽ khá là lệch đấy. Mọi người có thể tìm kiếm video của mình và xem trước nhá. Những cái viên đạn nó bay khá là lệch nên là mọi người cần có cái kéo tâm tốt này, định hướng mục tiêu tốt này để có thể có những cái phát bắn thật là ngon, có nhiều điểm hạ gục các bạn nhé. Rồi thì đó là về dòng hỏa tiễn tên lửa ấy mọi người. Thì với dòng này lời khuyên cấy ghép của mình là các bạn chắc chắn rồi, cần có cấy ghép tăng sát thương này, giảm thời gian nạp này và tăng cái phạm vi nổ gây sát thương của nó nha. Thì đó chính là ba cái cấy ghép mình khuyên mọi người nên nạp nếu như có gặp thì nó sẽ giúp khẩu của các bạn mạnh mẽ hơn rất là nhiều nhé. Tiếp đến một cái dòng mà mình thấy là cũng xứng đáng để các bạn nạp tiền, đó chính là dòng cận chiến. Rồi, dòng cận chiến ở đây thì mình sẽ có 3 cái ứng cử viên cho mọi người, đó chính là bộc phá này, súng lửa này và khẩu thần tốc. Rồi, tại sao mình không nói vòng cung đúng không? Chắc chắn rồi, vòng cung thì nó cũng đã bị giảm sức mạnh rồi nên thôi mình sẽ không kể vào đây nữa. Cày chay thì mình hoàn toàn tự tin, nhưng mà nếu nói về nạp game ấy thì thôi mình không nói nữa. Nhưng mà tại sao bộc phá nhỉ? Mình nói bộc phá nhỉ? Độ hiếm thì màu xanh thôi, không có gì, chả giấu gì mọi người, chứ mình thấy khẩu bộc phá nó mạnh quá. Đấy, chia sẻ thật với các bạn như vậy, khẩu bộc phá nó mạnh quá mọi người ạ. Nên là mọi người mà có nạp game ấy thì cứ yên tâm, cứ nạp bộc phá cho mình nhá. Ember Gun thì huyền thoại rồi. Về cái dòng cận chiến thì mình có thể mạnh mồm nói với các bạn luôn, top 1 là Ember Gun luôn, không nói nhiều. Nhưng mọi người cứ tin tưởng mình. Ưu tiên hàng đầu là nạp Ember Gun cho mình. Đấy, ưu tiên hàng đầu là nạp Ember Gun cho mình. Còn khẩu thần tốc ấy thì nó cũng là huyền thoại đấy, nó cũng đáng tiền nạp đấy, nhưng mà về cái cách nó hoạt động ấy nó sẽ đôi khi là thua thiệt trong những cái hoàn cảnh so với Ember Gun ấy. Nên mọi người cũng nên suy nghĩ trước nha. Còn làm sao để suy nghĩ, hãy tìm những video của mình về Fragment Gun, về bộc phá, về súng lửa Ember Gun, về Repeater thần tốc để các bạn xem thêm. Hãy tìm kiếm từ khóa tên vũ khí có thể là tiếng Việt hoặc tiếng Anh cộng với Mac Arena PC Gaming hoặc là PC Gaming Mac Arena để xem và tham khảo về cách mình chơi cũng như là nhận xét trong trận đấu về cách nó hoạt động các bạn nhé. Còn về cái ghép ở dòng cận chiến này sao, chắc chắn rồi, cái ghép mà mình khuyên mọi người đó chính là tăng tầm. Đấy, tăng tầm các bạn nhé. Cái ghép tăng tầm, cái ghép giảm thời gian nạp, cái ghép tăng sát thương. Đấy là ba cái ghép mà các bạn nên nạp khi mà đầu tư vào cần dòng cận chiến này các bạn nhé. Rồi, tiếp đến là dòng Sniper. Rồi, Sniper thì mình có 2 ứng cử viên cho mọi người. Đó chính là bắn tỉa em và siêu pháo. Cụ thể ở đây mình nói các bạn luôn, đã nạp tiền thì nạp đồ ngon luôn cho nó đáng cái đồng tiền các bạn tạo ra. Thì với em thì mình khuyên mọi người là nên nạp M12 và M16. Đấy, còn siêu pháo thì chắc chắn rồi, thì cũng là 12, 16 các bạn nha. Những cái phân khúc dưới ấy, M10 hoặc là M8 hoặc là M6 đi, các bạn mới tạo các bạn chơi thì ok. One hit, one kill, mình không nói, nhưng mà tin mình đi, đã bỏ tiền ra rồi thì cứ 16 cả 12 năng lượng mà chơi các bạn ơi. Nó sẽ giúp các bạn đi lâu đi xa và không bao giờ khiến các bạn phải thất vọng đâu. Với dòng Sniper này thì mình có lời khuyên về cái ghép cho các bạn như sau. Đầu tiên là một cái tăng tầm bắn nha, tăng tầm bắn này. Thứ hai là giảm thời gian nạp. Thứ ba là tăng sát thương. Đó là 3 cái về dòng Sniper gợi ý cái ghép cho mọi người nạp game các bạn nhé. Tiếp theo đó chính là dòng điều khiển. Ở đây thì mình có 2 ứng cử viên cho các bạn, đó chính là pháo xoáy và bệ pháo. Vâng, tất nhiên rồi, bệ pháo thì đã trải qua một lần giảm thương mạnh cái phạm vi nổ, mà tin mình đi, nó vẫn rất là ngon các mọi người ạ. Đấy, có thể là hôm nào mình sẽ làm một video về bệ pháo, cái chế độ ngắm mặc định để cho các bạn thấy cái độ ảo ma của nó nha. Còn rồi về dòng điều khiển này nó sẽ giúp các bạn chơi dễ hơn này, khóa mục tiêu này, bay tìm đường, nó sẽ rất là tuyệt vời nha. Mọi người nếu thích ấy, hoàn toàn có thể là 2 sự lựa chọn, một là pháo xoáy, 2 là bệ pháo. Về cái ghép thì sao? Với 2 khẩu này thì nó hơi khác nhau chút xíu. Về pháo xoáy thì mọi người cần có cái là tăng sát thương này, chắc chắn rồi, giảm thời gian nạp này, rồi. Và tiếp theo mọi người cần có cái là tăng tầm bắn nha. Đấy, tăng tầm bắn này thì nó sẽ giúp cho khẩu này khó chịu hơn rất là nhiều. Thế còn bệ pháo thì sao? Bệ pháo thì qua mình thấy là việc giảm cái phạm vi nổ của nó ấy, thì cái ghép phạm vi nổ cũng không giúp ích được quá là nhiều nữa, nên mọi người chỉ cần chăm chút vào cái ghép giảm thời gian nạp và cái ghép tăng sát thương thôi. Thì đó là 2 cái ghép mình khuyên mọi người dùng trong bệ pháo nhé. Mọi người thắc mắc gì thì hoàn toàn có thể là tìm kiếm tên vũ khí cộng với từ khóa PC Gaming Mac Arena hoặc là Mac Arena PC Gaming để xem thêm nha. Còn về bệ pháo thì nên ưu tiên là bắn trực diện trong tầm 50 thì nó sẽ giúp các bạn phát huy được nhiều sức mạnh hơn là cố gắng bắn cấu rỉa tầm xa nhé. Tiếp đến là ứng cử viên vừa mới ra mắt của chúng ta, đó chính là cối ngòi nổ.
Video mình thì cũng mới làm rồi, các bạn có thể xem để tham khảo nha. Khẩu này tuy rằng không có cái ghép nhưng mà màn thể hiện của mình cũng khá là tốt. Nên khi mà các bạn đã nạp tiền và có luôn cả cái ghép cho dù là tím thôi ấy, thì mình thấy là sức mạnh của khẩu này cũng rất là tuyệt vời và xứng đáng để các bạn nạp tiền nha. Chơi đứng tầm xa ném đấy, đội đối phương vào và ném trúng đối phương thì có những cái điểm hạ gục liên tục. Kỹ năng ném là rất là quan trọng, đánh giá tình hình, đánh giá cái đội hình di chuyển của đối phương sẽ giúp các bạn có những cú ném tuyệt vời nha. Được rồi, cuối cùng trong cái dòng tỏa của chúng ta đó chính là súng keo và pháo băng. Đấy, pháo băng thì mình rất là thích nha, tại vì phạm vi nổ lớn này, làm chậm này, cực kỳ là khó chịu luôn các bạn ạ. Nếu như mà bệ pháo đã bị giảm cái phạm vi nổ rồi thì súng keo nó vẫn pháo băng nó vẫn là cái gì đó quá là gắt, khó chịu, làm chậm, sát thương to. Mọi người hoàn toàn có thể tin tưởng nạp vào băng các bạn nhé. Tiếp đến là súng keo, một dạng khóa mục tiêu đuổi cũng giống kiểu bệ pháo ấy, nó khá là ảo nhưng mà với cái khả năng nổ này, dính mục tiêu này thì các bạn hoàn toàn có thể gây cho đối phương rất nhiều sự khó chịu. Khi mà đối phương đang vô tình đi hoặc nhảy này, trên lấn xô đẩy nhau này thì súng keo sẽ giúp các bạn đôi khi là có 3 điểm hạ gục liên tục, nó là điều rất là bình thường nha. Video của mình hôm nay đến đây thôi. Mình đã nói lên những cái đồ mà các bạn nên nạp tiền, đầu tư tiền vào đây. Robot nói rồi này, vũ khí có rồi này. Về combo thì mình nói ở cái phương diện gọi là gợi ý thôi. Các bạn thắc mắc hoàn toàn có thể vào danh sách phát kênh của mình tìm kiếm để xem, hoặc là tìm kiếm tên vũ khí cộng với kênh của mình để các bạn xem nha. Và nếu như các bạn thấy mình chưa làm một combo nào đó mà để các bạn tham khảo, các bạn nạp game ấy, thì hoàn toàn có thể bình luận cho mình. Nói chung là những con nào mà các bạn muốn nạp game ấy, mà các bạn thắc mắc về combo nào đó mình chưa làm ấy, thì hoàn toàn có thể bình luận trên kênh nha. Thì mình sẽ xem xét, nếu như mình cảm thấy nó mạnh, nó ngon, xứng đáng để làm ấy thì mình sẽ làm. Còn nếu như mình thấy nó quá là tệ, mình sẽ khuyên luôn các bạn là thôi đừng chơi và hãy chọn combo khác mọi người nhé. Dân cày chay, dân nạp game thì đều có cả trên kênh của mình. Các bạn hãy lựa chọn cái bước đi của mọi người thôi. Các bạn không có tiền, cày chay ok, không có gì đáng ngại ở cái con game nào cả. Các bạn có tiền, các bạn muốn trải nghiệm luôn những đồ mới ra, khỏe đấy, thì mọi người hoàn toàn có thể nạp game thôi. Và nhớ nạp game thì các bạn nên đầu tư nạp vào những cái gói giảm giá thì nó sẽ có lợi hơn, chứ đừng bấm vào một con robot bất kỳ và bấm mua luôn ấy thì nó lên đến tận mấy triệu liền ấy. Mọi người đừng nên nạp kiểu ý nha, nó sẽ rất là tốn kém. Hãy nạp theo kiểu là những cái gói giảm giá, hoặc là nạp theo kiểu có những cái sự kiện gacha ấy, thì các bạn cũng có thể thử vận may của mọi người. Thì đó là lời khuyên của mình. Còn cách thức nạp như thế nào thì tùy mọi người nha. Chơi gì, mua gì, mình nói rồi. Mình hy vọng là video này sẽ giúp ích để cho các bạn. Và đừng quên nếu thấy hữu ích thì like và đăng ký kênh ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.